대한사람 호치민 지부장 이재영이라고 합니다. 오늘 여러분과 함께하는 제6회차 온라인 줌 강의가 되겠습니다. 여러분을 만나게 돼서 반갑습니다. Xin chào các bạn, tôi là Yi Jae-yong, là trưởng chi nhánh trưởng của giám đốc của Than Sa. Hôm nay là buổi giảng trực tuyến thứ 6 mà tôi đồng hành cùng các bạn và rất vui được gặp mọi người. 네, 오늘 제가 이제 이야기할 주제는 한국과 베트남 두 나라의 가정 의례, 관원 상대에 관련된 이야기입니다. Và chủ đề ngày hôm nay tôi sẽ trình bày là so sánh nghi lễ gia đình và nghi thức tế tổ tiên của hai quốc gia. 먼저 가정 의례에 대해서 생각해 보겠습니다. Vậy trước tiên chúng ta hãy cùng nhau suy nghĩ về nghi lễ gia đình nhé. 가정 의례는 우리 각자가 인생을 살아가면서 우리의 생각과 관습, 생활에 살아있는 그리고 익숙한 중요한 통계 의례를 의미하는 것이겠습니다. 물론 제사도 이 네 가지에 포함되는 주제가 되겠습니다. Nghi lễ gia đình là nghi thức chuyển tiếp quan trọng gắn liền với tư tưởng, phong tục và đời sống quen thuộc của mỗi người trong cuộc đời. Tức là các nghi lễ như là quan, hôn, tang, tế. Lễ bốn từ đó có nghĩa là lễ trưởng thành, lễ kết hôn, tang lễ và tế lễ. Thì tất nhiên việc cúng tổ tiên cũng là một trong những nội dung trong bốn nghi lễ trên. 이번 강의자를 준비하면서 생각을 해보니 우리에게 친숙하거나 경험한 것들이 많을 텐데 각각의 의미를 알고 있는가 스스로 질문하게 되었습니다. Trong quá trình chuẩn bị tài liệu cho buổi giảng này, tôi đã tự hỏi rằng có rất nhiều điều quen thuộc hoặc là chúng ta từng trải qua, nhưng liệu chúng ta có thật sự hiểu ý nghĩa của từng điều đó không? 그래서 여러분들도 우리 생활에서 하는 것들에 대해서 조금 더 상세히 생각을 해보는 시간이 됐으면 좋겠습니다. Ừ. Vì vậy tôi hy vọng đây sẽ là khoảng thời gian để các bạn suy nghĩ sâu hơn một chút về những điều chúng ta thực hiện trong đời sống hàng ngày. 자료의 내용 중에는 요즘 하지 않는 어려운 용어나 전문 용어가 많습니다. 나중에 필요시 참조하시고, 어, 같이 생각해 보는 시간이 되었으면 좋겠습니다. Ừ. Trong tài liệu có khá nhiều thuật ngữ khó hoặc là thuật ngữ chuyên môn hiện nay ít được sử dụng, nhưng mà mong rằng sau này khi cần các bạn có thể tham khảo hoặc là cùng nhau suy ngẫm về chúng. 오늘 설명할 내용은 두 가지입니다. 가정의례에 대한 것, 그리고 가정의례에서 사용되는 베트남의 기도문들을 준비했습니다. Ừ. Hôm nay mình sẽ có hai cái nội dung chính, đó chính là nghi lễ gia đình và các bài khấn cầu nguyện được sử dụng trong nghi lễ, và tôi cũng đã chuẩn bị cái phần tiếng Việt ghi gửi cho các bạn đọc. 페이지를 좀 넘겨 주십시오. 이게 바로 잠깐만요. 이거 이거 없으신가요? 새로 보내준 게 아닌가 봅니다. 예, 잠깐만요. 예, 어쨌든 가정의례의 대표적인 것이 관혼상제입니다. Ừ. 성인식, 혼례, 그다음에 사람이 이제 죽으면 예를 차리는 게 상례, 그리고 제사, 이게 네 가지가 가정의례가 되겠습니다. Vâng, hôm nay chúng ta sẽ học bốn cái nghi lễ chính ha, thì bao gồm là quan, hôn, tang, tế như vừa nãy cô nói ha. Thì cái chữ quan đó nó liên quan đến lễ trưởng thành, hôn là hôn lễ, tang là lễ tang, còn tế là gọi là các nghi lễ cúng bái đó. 가정의례에 대한 그 오늘 강의의 목표는 역사적 배경과 유교 문화적 공통 기반을 이해하는 것입니다. Và hôm nay cái mục đích của bài giảng đó chính là để chúng ta có thể hiểu được bối cảnh lịch sử của nghi lễ quan hôn tang tế ở Hàn Quốc và Việt Nam. 두 번째로 각각의 절차와 의식을 양국 기준으로 비교 분석해 보는 것입니다. Và tiếp theo đó chính là chúng ta sẽ cùng nhau so sánh các cái nghi thức lễ của hai quốc gia.
세 번째로 한국과 베트남 두 나라의 문화의 관계를 심층적으로 좀 파악을 해보고 마지막으로 지금 현재 시점의 의의와 활용 방안을 생각해 보는 것입니다. Ừ. Và sau khi chúng ta cùng nhau phân tích cái nghi lễ của hai quốc gia thì chúng ta cùng tìm hiểu và cùng phân tích xem là hiện tại các cái nghi lễ đã được thực hiện như thế nào. 먼저 유교 문화권의 역사적 배경을 두 나라에 대해서 살펴보도록 하겠습니다. Và đầu tiên là mình sẽ cùng nhau tìm hiểu về bối cảnh lịch sử và sự hình thành văn hóa nho giáo giữa hai quốc gia. 먼저 한국의 유교를 수용한 과정을 살펴보겠습니다. Ừ. Đầu tiên chúng ta sẽ xem về nho giáo của Hàn Quốc. 어, 한국에서는 예전에 고려 말에 유교가 도입이 됐고, 조선에서는 나라의 기틀로서 유교가 발달이 됐습니다. Ừ. Vào cuối đời Goryeo thì ờ, các cái nghi lễ về nho giáo đã du nhập vào Hàn Quốc ha, từ Trung Quốc du nhập vào, và ở 네, đầu thời Joseon. Ừ. 네, 네. 말씀하세요. 조선 초기에 유교를 받아들이면서 한국에서는 불교를 억제를 했습니다. 그래서 유교로 이렇게 심층화돼서 발전이 체계화가 되었습니다. Ừ. Vào đời Joseon thì ờ, các cái việc xác lập quan hôn tang tế theo nho giáo được trở thành tiêu chuẩn của quốc gia, và từ đó họ đã bài trừ nghi thức Phật giáo. 현재 한국에서는 여러 가지 종교가 유입이 된 관계로 전통적인 관원 상제는 많이 간소화가 되었습니다. Ừ. Và hiện tại ở Hàn Quốc có rất nhiều các cái ờ, tôn giáo, cho nên là các cái tôn giáo cũ đã dần dần bị phai mờ đi. 그러나 여전히 그 제사를 중심으로 여러 가지 이 전통이 많이 살아 있습니다. Ừ. Và chính vì thế cho nên là rất nhiều các nghi lễ truyền thống như là tế bái này kia cũng đã biến mất, dần biến mất. 베트남의 유교 수용 과정을 잠깐 살펴보겠습니다. Và bây giờ chúng ta cùng nhau tìm hiểu một chút xíu về nho giáo ở Việt Nam. 어, 학자와 서적에 의하면 베트남의 유교는 한국보다 훨씬 전에 유교가 도입이 됐습니다. Ừ. Và khi mà mình so sánh mình sẽ thấy là nho giáo du nhập vào Việt Nam từ rất lâu trước cả Hàn Quốc. 어, 그러나 이제 그 베트남의 특징은 불교와 도교, 그다음에 토착신앙이 융합이 돼서 베트남식 유교가 독자적으로 발전한 것이 특징이 되겠습니다. Và đặc trưng của Việt Nam thời bấy giờ đó chính là đạo giáo và Phật giáo cùng nhau tồn tại. 서기 2세기, 3세기에 이미 유교가 베트남에 들어왔고, 이왕조, 전왕조 시대에는 유교와 불교가 같이 경쟁하면서 정치 제도 개혁에 활용이 되었습니다. Và đến thời đại Lý Trần thì mình sẽ thấy là nho giáo và Phật giáo cùng nhau tồn tại và ờ, cùng nhau được sử dụng để cải cách hệ thống chính trị. 후기 레왕조 시대에는 유교가 국교로 이제 확립이 되고 과거 제도가 가장 발전했다고 이렇게 에, 나와 있습니다. Và vào thời Hậu Lê ha, thì mình sẽ thấy nho giáo được xác lập thành quốc giáo, đề cao trung và hiếu. Cùng với đó thì các chế độ khoa cử được phát triển mạnh. 현대의 베트남에서는 이 유교 가정 의례가 가정 그 신단이
거의 모든 집에 있고, 그 다음에 기일 제사를 97% 이상 가정들이 실행하는 것으로 알고 있습니다. Ừ. Và thầy được biết là hiện tại thì ở các gia đình Việt Nam vẫn có cái bàn thờ để cúng tế, và cùng với đó thì việc cúng gia đình tổ tiên hoặc ngày mất vẫn được duy trì hơn 97% số gia đình ở Việt Nam. 한국과 베트남의 유교의 그 정착하는 그 배경을 좀 비교해 보면, 베트남의 유교는 불교, 도교, 그다음에 토착신앙이 다 합쳐진 예, 세 가지 이 종교가 이렇게 합쳐진 베트남식 유교가 되겠고요. Ừ. Vậy thì khi mà thầy nhìn, thầy so sánh, thầy xem xét thì thầy đã thấy là thời xưa ở Việt Nam mình sẽ có ba tôn giáo cùng đồng thời tồn tại, đó chính là Phật giáo, Đạo giáo và Nho giáo, như là cái hình bên tay phải mình thấy ha. 한국에서는 유교가 조선에 도입이 되고 활용이 되면서 불교를 억압했기 때문에 그것이 베트남하고 한국에 좀 차이가 있겠습니다. Ừ. Và còn ở Hàn Quốc thì mình sẽ thấy là chỉ có mỗi Nho giáo được vào khoảng cuối Goryeo và đầu Joseon thôi. 현재 시점에서 한국과 베트남을 비교해 보면 비슷하게 제도가 많이 남아 있지만 객관적으로 보기에는 베트남이 훨씬 더 유교의 가정의례를 많이 지키고 있는 것으로 보입니다. Ừ. Và thầy thấy là điểm chung của cả hai quốc gia là có rất nhiều chế độ về tôn giáo giống nhau giữa hai nước. Tuy nhiên nó vẫn sẽ có một số khác biệt. Ví dụ như là Việt Nam mình sẽ thấy là đối với lại tôn giáo Nho giáo thì nó vào Việt Nam nhiều hơn, cho nên là mình cũng sẽ có nhiều cái quy tắc hơn. 다음 페이지 보십시오. Ừ. 아, 가정의례에서 관혼상제 네 가지 예가 가장 중요한데, 그거 관혼상제를 넘어가기 전에 가정의례에는 여러 가지가 있습니다. 다음 페이지 넘겨보시겠습니까? Vâng. 예. Ừ. Thầy nói thì trong số các cái nghi lễ thì mình sẽ có bốn cái nghi lễ quan trọng nhất là quan, hôn, lễ tế, quan tang tế. Tuy nhiên ngoài bốn cái đó ra mình vẫn còn có rất nhiều nghi lễ khác ha. 실제 가정에서 시행하는 의례는 여러 가지가 있는데, 그 중에 가정에서 믿는 신하고 어렸을 때 그 어린 아이가 태어날 때에 관련된 내용이 한국과 베트남의 내용을 잠깐 보겠습니다. Ừ, chúng ta bây giờ mình sẽ cùng nhau tìm hiểu một chút xíu về thần linh bảo hộ của cả hai quốc gia. 여러 가지 집에서 믿는 여러 가지 신 중에 대표적인 것이 베트남과 한국이 공통적인 것은 여기 맨 위에 있는 성주신, 그 다음에 부엌에 있는 조항신, Ừ. 그 다음에 집의 터에 있는 어, 터신 이런 거는 베트남과 한국이 거의 동일한 것 같습니다. Trong số các cái vị thần thì mình sẽ thấy có ba cái vị thần mà có điểm giống của Việt Nam và Hàn Quốc nhất. Thì bên tay phải ha, mình thấy đó chính là Song Chu Shin, là thần thành trụ ha. Hay là ở phía dưới mình sẽ thấy là có thần Chu Quang Shin, là giống như là táo quân của Việt Nam mình á. Và phía dưới cùng nó chính là thần thổ trạch. 그 외에도 여러 가지 신들이 있지만 대표적인 세 가지를 방금 보셨습니다. Mình sẽ có rất nhiều thần, nhưng mà quan trọng nhất là vẫn là ba cái thần này, đó là điểm giống nhau giữa Hàn Quốc và Việt Nam. 다음 페이지. 두 번째로 관혼상제 이전에 한 가지 생각해 볼 것은 아이가 태어나기 전부터 태어난 후까지의 어, 의례를 한번 한 장으로 정리해 보았습니다. Ừ. Thì ở đây thầy đã tổng hợp lại cho các bạn
cái thời kỳ của con người ha, từ việc là mình mới sinh ra thì các bạn có thể nhìn thấy ở đây thầy có viết tiếng Việt ha, mới sinh ra trong vòng 21 ngày mình có những cái ngày, những cái tên gọi khác biệt, ví dụ 21 ngày thì gọi là gì, hay là lễ tế cử, hay là 100 ngày lễ đầy tháng, thôi nôi đó. 이, 이 장표에서 보이듯이 출생 직후에 하는 의례, 그 다음에 생후 100일 되면 하는 의례, 그 다음에 만 1살가 됐을 때 하는 돌잔치, 만살 그런 것들이 베트남과 거의 일치합니다. Ừ. Và mình sẽ thấy là cái ngày sau khi sinh 21 ngày nè, hay là 100 ngày, hay là khi mà đứa trẻ đó được 1 tuổi á, thì những cái lễ này đều có ở Việt Nam hết. 세부적인 사항들은 준비가 되어 있지만 시간 관계상 넘어가도록 하겠습니다. 중요한 Ừ. 것은 그 유교 기반의 의례가 굉장히 비슷하다. Ừ. 시간만 조금씩 다를 뿐이지 거의 똑같다. 이렇게 생각하시면 되겠습니다. Ừ. Bởi vì mình không có nhiều thời gian cho nên là mình sẽ coi những cái phần quan trọng nhất thôi ha. Thì hầu như những cái cơ bản như là cái việc từ khi mà trẻ em sinh ra như thế này đều giống Việt Nam cả. 네, 다음 페이지. 그러니까 처음 관혼 상제 중에 첫 번째 관례 성인식이 되겠습니다. Ừ. Và trong số 4 cái nghi lễ đó, đầu tiên mình sẽ có nghi lễ là khoàn lê, nó chính là lễ thành nhân, lễ trưởng thành. 요즘 한국이나 베트남 모두 성인식은 별로 안 하는 것으로 알고 있지만, 내용을 한번 같이 살펴보도록 하겠습니다. Ừ. Thì bây giờ thầy được biết là hiện tại mình cũng sẽ không cả Hàn Quốc và Việt Nam cũng không có cử hành cái lễ này nhiều lắm, nhưng mà mình cũng sẽ xem sơ qua một lần. 예, 성인식이라고 하는 것은 성인으로서 책임을 지우기 위한 것이고, 위에 읽어보면 관례, 성인식이 무너지면 천하가 성인이 없는 것이다라고 하는 그 베트남 속담이 있는 것 같습니다. Ừ. Thì cái là quan lễ đó chính là cái việc gánh vác trách nhiệm của người trưởng thành. Nếu quan lễ sụp đổ thì thiên hạ cũng sẽ không còn người trưởng thành nữa. Đó chính là cái ý nghĩa của cái từ khoàn. 성인식은 기본적으로 어른과 아이를 구분하는 예, 공식화된 의례입니다. Ừ. Và cái nghi lễ này đó chính là nghi lễ chính thức để tách biệt người lớn và trẻ con ra. 그리고 성인으로서 책임과 의무를 가르쳐주고 인식하는 겁니다. Ừ. Và nhờ vào cái sau nghiên cái lễ trưởng thành này thì cũng dạy cho con người có tính trách nhiệm và nghĩa vụ của một người lớn. 그 다음에 유교에 따르면 관례, 성인식은 반드시 결혼 전에 먼저 해야 됩니다. Ừ. Và theo cái đạo Nho giáo á, thì cái quan lễ này mình hiểu đó chính là khi mà mình làm xong cái quan lễ này mình phải có lễ này trước thì mình mới có được lễ kết hôn sau. 한국과 베트남의 공통점은 조상한테 반드시 예를 성이 됐다고 하는 것을 예를 올립니다. 보고를 Ừ. 하고 예를 올립니다. Ừ. Và cả Hàn Quốc và Việt Nam mình đều có chung một tư tưởng, đó chính là khi mà mình lớn lên mình thành người đó thì mình cũng sẽ có giáo dục, có lễ nghĩa. 그럼 먼저 한국의 절차를 한번 알아보도록 하겠습니다. Ừ. Và đầu tiên chúng ta sẽ cùng xem xét các cái thứ tự của lễ khoan đó, khoan lê đó. 여기 장표에는 8가지 단계로 되어 있지만 사실은 한 네 단계, 5단계로 보시면 되겠습니다. Ừ. Thì thực tế mình sẽ thấy có 8 cái bước sau đây, nhưng mà hiện tại thì mình vẫn thấy là mình có thể coi nó là 4 hoặc là 5 bước thôi, mình gộp chung nó lại thôi. 첫 번째로 음력 1월 정월에 좋은 날을 택하는 겁니다. Đầu tiên đó chính là mình phải chọn cái ngày lành tháng tốt.
두 번째로는 성인식을 해 주실 좋은 어르신을 모시는 겁니다. Và bước 초대하는 thứ 겁니다. Này. Và bước thứ hai đó chính là mình mời, chọn những cái người lớn chủ trì cái lễ này, nhưng mà những cái người đó thì thường là có đức hạnh và danh vọng, danh tiếng tốt. 3번과 4번, 5번은 성인식을 하기 위해서 준비를 하는 것입니다. 옷을 밝게 입거나 예, 의관 모자를 준비한다든지 이런 걸 준비하는 과정이 3, 4, 5번이 되겠습니다. Và cái bước 3 4 5 mình có thể gộp chung là một bước ha, đó chính là bước chuẩn bị những cái đồ, ví dụ như là mũ hay quần áo để thực hiện trong cái nghi lễ đó. 여섯 번째는 실제로 성인식을 하는 겁니다. 초대한 어르신이 성인식을 집행합니다. Nè. Và bước thứ sáu đó chính là người chủ trì cái buổi khoan lê đó sẽ hoàn thành và sẽ trao rượu cho cái người mà muốn thành niên đó. 그리고 성인식을 마치면 조상님들한테 그리고 어르신들한테 성인이 됐다는 것을 보고하고 예를 올립니다. Ừ. Và bước tiếp theo đó chính là cái người mà được tổ chức cái khoản lễ đó sẽ gọi là lạy hay là cúng bái cái cha mẹ hoặc là cái người tổ chức khoản lễ cho mình. 한국에서의 특징 중에 하나는 7번 성인이 되면 이름을 따로 만듭니다. Và một cái điều quan trọng trong cái lễ này ở Hàn Quốc đó chính là ở bước thứ bảy, là sau khi mà làm xong cái lễ đó thì cái người đó sẽ được đặt một cái tên riêng, một cái tên mới. 원래 지어진 본 이름은 부모나 스승님들이 아니면 부를 수가 없도록 되어 있기 때문에 친구나 지인들이 모두 알 수 있고 부를 수 있는 이름을 지는 것을 자라고 합니다. Ừ. Và cái 자수여라고 되는 게 그 의미입니다. và cái tên này mình có thể sử dụng suốt đời ha, thì mình có thể được gọi thay cho tên thật, bố mẹ hay là bạn bè gì đều có thể gọi cái tên đó của mình. 다음 편. 예. 다음은 베트남의 성인식을 살펴보도록 하겠습니다. Và tiếp theo thì mình sẽ xem quan lệ ở Việt Nam. 아, 한국과 마찬가지로 거의 내용이 동일합니다. Ừ. Thì nó cũng sẽ giống với lại đa số là các cái quan lệ ở Hàn Quốc. 좋은 날을 태그를 하고 좋은 날을 정하고 Ừ. Đầu tiên là mình vẫn sẽ chọn ngày lành tháng tốt. 그다음에 조상님들한테 예를 올리고 Ừ. Và tiếp theo là mình sẽ quỳ trước bàn thờ tổ tiên. 마을의 연장자를 모셔가지고 양초 두 개를 태우고 손을 맞잡으면서 의식을 합니다. Ừ. Và tiếp theo chính là trưởng lão sẽ thắp hai ngọn nến và nắm tay mình. 그다음에 성인식의 두건, 예, 터번이라고 써 있지만 두건을 착용을 하는 것이 의식이 되겠습니다. Và người lớn sẽ đội cái khăn đóng đó cho mình. 그리고 한국과 비슷하게 베트남에서는 가족 어른들에게 성인이 됐다는 것을 인사를 하고 한국하고 다른 것은 베트남에서는 마을 어린들에게도 성인이 된 것을 인사를 드립니다. Và một cái điều giống với lại Hàn Quốc đó chính là sau khi mà muốn kết thúc cái buổi lễ này thì cái người được cử hành buổi lễ phải lạy chào các trưởng bối trong gia đình, cha mẹ tổ tiên ha, hoặc là những cái người trưởng bố trong làng. 단지 성인식은 남자 20세에 하고 마을에 나이가 많으신 어르신이 주관을 하는데
주로 부유, 부자 사람들이 이렇게 한 것으로 되어 있습니다. Và mình có một cái điểm đặc trưng đó chính là đối tượng của những người được tổ chức quan lễ đó chính là nam giới ở độ tuổi 20, và chủ yếu là các cái vị trưởng làng thì sẽ tổ chức chủ quản cho cái buổi quan lễ đó, và thường là người giàu mới được làm. 그래서 다시 한번 저기 종합해 보면 성인식이라고 하는 것은 어른이 되기 때문에 자부심과 책임감을 일단 에, 갖는 것이고, 그 다음에 사회와 가족에 대해서 역할을 장표해 보입니다. 이게. Ừ. 역할을 공식화하는 것입니다. Và vậy thì thầy nhắc lại một lần nữa cái ý nghĩa của cái quan lễ ở cái khung màu tím các bạn có thể nhìn ha, thì đó chính là cái buổi lễ để đưa một đứa trẻ trở thành người lớn, thì điều đó có nghĩa là mình phải có tinh thần trách nhiệm và lòng tự hào về dân tộc này, về gia đình nè, và ngoài ra nó cũng đóng vai trò trong mình cũng sẽ trở thành một cái vai trò lớn trong gia đình và xã hội. 그리고 이제 그 한국과 베트남 조상님들한테 에, 예를 올리는 것은 한국과 베트남이 동일합니다만, 베트남이 좀 다른 것은 마을 어린들에게도 인사를 하는 것입니다. Ừ. Và cái việc giống nhau giữa Hàn Quốc và Việt Nam đó chính là mình đều sẽ cúng bái tổ tiên. Tuy nhiên có một điểm khác biệt đó chính là ở Việt Nam thì mình còn sẽ đi đến các cái vị trưởng lão ở trong làng và lại chào họ. 근데 지금 현재 시대에는 사실 이 성인식이 한국에서도 거의 소멸이 없어졌고요. 베트남에서도 거의 없어진 걸로 알고 있습니다. Và thầy được biết là ở Hàn Quốc cũng như Việt Nam thì cái quan lễ này cũng đã dần biến mất rồi. 잠깐만요. 이거를 제가 띄워야 되는데 안 띄우. 자, 잠깐 성인식에 대해서 살펴보았습니다. Ừ. Vậy bây giờ mình xem lại một chút xíu về cái lễ th quan lễ này nha. 그러면 지금 현대 시대에 있어서 성인식은 어떻게 생각하십니까? 구시대의 유물일까요? Ừ. Thì bây giờ các bạn thấy cái quan lễ này ở hiện tại nó có giống như ở trước đây không? Nó có điểm giống hay khác biệt gì không? 우리가 어릴 때에는 부모님의 도움과 보살핌으로 성장을 합니다. 그리고 학교를 다닙니다. Ừ. Thì hồi còn nhỏ ha thì mình được bố mẹ mua đồ áo mới cho nè, rồi xong rồi đưa đến trường học nè. 그리고 고등학교를 졸업하고 나면 사회에 진출하거나 대학교에 진학을 합니다. Thì sau khi mà mình học xong cấp 3 thì mình vẫn có thể học tiếp đại học hoặc là mình bắt đầu đi làm rồi. 여러분들은 대학생인데 성인으로서의 마음가짐, 책임감, 그다음에 향후의 진로 이런 것들을 많이 생각했을 겁니다. Và hiện tại các bạn đang là sinh viên đại học, nên là tôi nghĩ rằng các bạn suy nghĩ rất nhiều về cái con đường sau này của mình và tinh thần trách nhiệm của mình. 가장 중요한 질문 중에 하나가 나는 어떻게 살 것인가? 내 인생의 목표는 무엇인가? 이런 것들이 스스로에게 질문하는 질문이 되겠습니다. Và tôi 스스로에게 nghĩ 물어보는 질문이 되겠습니다. tôi nghĩ rằng bây giờ cái câu hỏi quan trọng nhất mà các bạn có thể đặt cho mình đó chính là từ bây giờ chúng ta sẽ sống như thế nào và cái mục tiêu trong tương lai của mình là gì. 오늘 성인식을 잠깐 살펴봤는데 이걸 그냥 지나지 말고 어, 이 나의 인생과 목표에 대해서 뭐 깊이 생각을 해보고 글로 직접 써보는 그런 기회가 됐으면 하는 바람이 있습니다. Và tôi hy vọng sau khi mà mình học về cái quan lễ này xong mình đừng có cho nó trôi qua,
một cách vô ích, mà chúng ta cũng phải tự nhìn lại coi là cái mục tiêu của mình là gì. Mình hãy tự suy nghĩ sâu sắc về chuyện đấy và hãy viết nó ra thử đi. 예, 다음. 자, 그 앞에서 살펴보았듯이 성인식은 결혼을 하기 전에 반드시 먼저 해야 됩니다. Và 음. giống như hồi nãy phần mà thầy đã từng nói, đó chính là trước khi mà mình kết hôn thì mình nhất định phải trở thành người trước đã, có một cái buổi trở thành một người lớn trước đã. 그래서 다음 주제는 결혼으로 넘어가겠습니다. Và tiếp theo mình sẽ có chủ đề là hôn lễ. 결혼에 대해서 한국과 베트남의 비교 장표가 되겠습니다. Ừ. Vậy bây giờ chúng ta cùng nhau so sánh một chút xíu về Hàn Quốc và Việt Nam trong hôn lễ, trong chủ đề hôn lễ. 결혼은 유교식으로 생각을 하면 신랑과 신부 두 사람이 결혼을 하는 거 외에 한국에는 신랑 집, 신부 집 두 집안이 같이 합치는 것을 의미합니다. Ừ. Theo ờ, theo Nho giáo thì hôn lễ đó chính là việc chú rể và cô dâu kết hôn, hai người kết hôn với nhau thôi. Nhưng mà theo quan điểm của người Hàn Quốc, hôn lễ đó chính là việc hai gia đình, nhà nam và nhà nữ trở thành một. 결혼은 관혼상제 네 가지 가정 의례 중에 가장 복잡한 의례입니다. Và hôn lễ đó chính là cái nghi thức phức tạp nhất trong bốn cái nghi lễ quan hôn tang tế của mình. 유교적 관점에서 보면 혼인은 두 사람의 개인적 결합뿐만이 아니라 두 집안이 공식으로 결합을 하는 것이고 조상에게 알려드리는 거고 그다음에 집안을 조상을 모시고 후손을 유지하는 그런 의식이 되겠습니다. Vậy thì theo quan điểm đấy thì cốt lõi của hôn nhân không chỉ đơn giản là sự kết hợp giữa hai người với nhau, mà là sự kết hợp giữa hai gia đình, hai gia tộc. Và đó cũng chính là nghi thức để báo cáo với tổ tiên, duy trì và kế thừa truyền thống, huyết thống của gia đình. 그런 관점에서 보면 한국과 베트남은 거의 똑같습니다. Ừ. Vậy thì trong cái quan điểm đó mình sẽ thấy Việt Nam và Hàn Quốc đều giống nhau hết. 지금은 보이는 장표가 성인식 장표입니다. 예, 넘어가 주시면 되겠습니다. Ừ. 예, 혼례. Dạ, dạ. 아직 다시 앞에. 예. 한번 타이틀을 위에 주제를 한번 읽어보겠습니다. 혼례식은 서로 다른 집안을 결합시켜 위로는 종묘, 조상을 섬기고 아래로는 후손을 잇도록 하는 것이다. Thì đọc cái phần đó thôi, các bạn có thể đọc cái phần tiếng Việt phía dưới là hôn lễ là để kết hợp hai gia tộc với nhau, như ban nãy thầy có nói. Ở trên đó chính là việc thờ phụng tổ tiên, báo cáo với lại tổ tiên. Còn về phía dưới mình đó chính là việc duy trì và kế thừa huyết thống, truyền thống của hai gia tộc. 그래서 유교식의 결혼은 반드시 중매가 있습니다. 요즘은 남녀 여자가 만나서 연애 결혼, 자유롭게 결혼을 약속합니다. 그러나 유교에서는 반드시 중매자, 다른 사람이 중간에 해서 중개를 합니다. Ừ. Thì mình hiểu đơn giản là kết hôn thì nó sẽ là hai người yêu đương với nhau rồi sau đó kết hôn. Tuy nhiên theo nghi thức của Nho giáo thì đó chính là việc kết nối giữa hai gia tộc. 한국과 베트남은 똑같이 조상님들한테 보고를 하는 것이고, Và điều giống nhau đó chính là cả Hàn Quốc và Việt Nam đều sẽ ờ, cúng bái tổ tiên nè. 예물을 전달하는 거라든지 여러 가지 좀 복잡한 절차가 많이 있습니다. Ừ, và cùng trong hôn lễ của mình cũng sẽ có rất nhiều cái bước rất là phức tạp.
또 한국과 베트남의 공통점은 결혼하고 나면 인사를 신부집 집안이든 신랑집 집안이든 어른들한테 인사를 하는 겁니다. Ừ. Và sau khi kết hôn xong thì cho dù là ở nhà gái hay nhà trai thì cả hai người chú rể và cô dâu đều phải đến và chào lại chào ha. 네, 다음 페이지요. Dạ. 여기 용어들은 굉장히 어려운 용어들입니다. 예, 그런데 쉽게 설명을 하겠습니다. Thì ở đây mình sẽ có rất nhiều cái từ chuyên ngành nó hơi khó một chút xíu, thầy sẽ giải thích một cách đơn giản thôi. 여기 네 단계가 있고 그다음에 세부적인 절차가 있다고 표시가 되어 있습니다. Ở trên là mình sẽ có 4 bước cơ bản và ở phía dưới là cái phần giải thích cho 4 bước phía trên đó. 첫 번째는 어, 혼례를 하려면 결혼을 하려면 신랑 측과 신부 측을 상의를 먼저 결혼을 할 것인지 상의를 해야 됩니다. 그게 1번입니다. Nè, cái số 1 đó chính là nghị hôn ha, đó là cái việc mà hai bên gia đình lần đầu tiên gặp nhau và ờ, cũng sẽ bàn luận về việc là có kết hôn hay không. 그 다음에 어느 정도 의견이 돼 있으면 예물이라든지 그 다음에 실제로 수용할 건지 결혼을 시킬 건지 부모들이 예, 판단을 하고 예물을 보내는 절차가 2번, 3번이 되겠습니다. Ừ. Và cái bước thứ hai và bước thứ ba đó chính là những cái bước mà nhà nam hay nhà nữ sẽ làm gì để chuẩn bị cho việc kết hôn, ví dụ như là gửi sính lễ hay là ăn hỏi giống như ở Việt Nam mình đó. 그 다음에 실제 결혼 예식을 하고 나서 어, 친가 신랑 측의 어른들한테 이 예를 올린다든지 아니면 또 신부 측 아버지 어머니한테 예를 올리는 거는 한국과 베트남이 매우 비슷합니다. Ừ. Và cái việc nhà nam đưa sính lễ qua hay là nhà nữ đưa sính lễ qua nhà nam, cái điều đó sẽ giữa Hàn Quốc và Việt Nam rất là giống nhau. 그래서 여기 하나하나를 자세히 살펴보면 굉장히 내용이 많은데 이거는 다음으로 넘어가도록 하겠습니다. Thế. 베트남의 혼례, 베트남에서의 결혼도 여기에는 6단계로 되어 있지만 사실은 한국과 매우 비슷합니다. Thì ở Việt Nam mình nhìn thấy là nó có 6 bước, ở hồi nãy còn ở Hàn Quốc thì chỉ có 4 bước thôi. Nhưng mà mình nhìn chung lại thì các bước đó rất là giống nhau ha. 예, 거의 한국과 베트남이 모두 유교적 절차를 따르기 때문에 절차, 의식 이런 것들이 매우 똑같거나 비슷합니다. Là bởi vì cả Hàn Quốc và Việt Nam đều ảnh hưởng bởi Nho giáo cho nên là cái thứ tự để tổ chức hôn lễ nó cũng giống nhau. 첫 번째 그 항목 다음 의무는 신랑 측 어린이 신부집을 방문해 가지고 결혼을 시킬 건지를 이제 먼저 밝히는 것입니다. Và đầu tiên đó chính là lễ chạm ngõ ha, đó chính là việc mà các bậc trưởng lão nhà nam đến thăm nhà gái và mang theo các lễ vật như là trầu cau. 근데 베트남의 특징은 반드시 빌랑나무 예물을 어, 필수적으로 지참에 가지고 가는 것입니다. Và cái việc mang cái sính lễ đó là cái điều bắt buộc phải làm của nhà nam. 빌랑을 받아들이는 것이 두 사람의 결혼을 승낙하겠다 하는 Ừ. 뜻이라고 합니다. Và khi cái việc nhận cái lễ vật đó xong thì mình cũng chính thức là cho nam bạn chú rể và cô dâu có thể kết hôn với nhau. 두 번째 안호의 약혼식은 어, 예전에는 한국에도 많이 있었는데 지금은 거의 사라졌습니다. Ừ. Và cái bước thứ hai là lễ ăn hỏi. Hồi xưa thì ở Hàn Quốc có rất là nhiều nhưng mà gần đây nó cũng đã dần biến mất rồi. 그래서 베트남은 여전히 하노이에
약혼식을 하는지 모르겠으나 한국에서도 매우 소수만 하는 것으로 알고 있습니다. Ừ, thì thật ra là thầy cũng không biết là ở Việt Nam như thế nào, nhưng mà ở Hàn Quốc thì họ đang tiến hành một cách kiểu thuần khiết nhất. Ừ. 다음으로 세 번째는 이제 혼수를 전달하는 것은 한국과 베트남이 매우 똑같습니다. Và bước thứ ba là bước rất là giống giữa hai quốc gia ha, đó chính là nạp thê, trao cụ hồi môn. 그 결혼식 날짜를 정하거나 이런 것들도 한국과 베트남이 많이 유사하지만 요즘 현대에서는 많이 예전의 절차를 안 따릅니다. Ừ. Thì những cái việc như là chọn ngày lành tháng tốt hay là trao cụ hồi môn thì giữa hai quốc gia giống nhau, nhưng mà so với trước đây thì nó cũng dần dần khác biệt đi rồi. 그다음에 이제 결혼식을 하게 될 거고, 그다음에 이제 어르신들한테 인사를 드리는 예식이 있습니다. Và sau khi mà mình kết hôn thì mình cũng sẽ đến gặp các cái vị trưởng bối trong nhà, cha mẹ ông bà để chào lại. 다음 페이지요. 그 자료를 조사하는 과정에서 베트남의 가장 특징 중에 하나가 빌랑나무에 대한 그 예물입니다. Và trong khi mà thầy tìm hiểu về hôn lễ của Việt Nam, thầy đã thấy một cái văn hóa, đó chính là trầu cau ha, văn hóa về trầu cau. 한국에서는 결혼하기 전에 예물을 선물을 보내기는 하지만 베트남처럼 빌랑나무를 매번 이렇게 가지고 가지는 않습니다. Ừ. Thì ở Hàn Quốc mình cũng sẽ có một cái văn hóa trước khi kết hôn, đó chính là đem của hồi trao cũng hồi môn đúng không? Đem cái về muôn cái giống như là của hồi môn của mình á, nhưng mà lại không có trầu cau giống như là ở Việt Nam. 베트남의 가정 의례 서적에 보면 이런 속담이 있다고 합니다. 빌랑 없이는 결혼이 없다. 그러니까 결혼에 있어서 그 빌랑나무는 아주 핵심적인 상징이다. 이렇게 이야기합니다. Ừ, dạ. Thì ở Việt Nam mình có một cái câu tục ngữ ha, là miếng trầu là đầu câu chuyện, nhưng mà khi mà dịch sang tiếng Hàn thì nó có nghĩa là không có trầu thì không có buổi lễ kết hôn nào hết á. Thì cái điều đó nó thể hiện là cái cây trầu cau ở trong cái văn hóa hôn lễ của Việt Nam rất là quan trọng. 빌랑 혼례 예물은 이제 여러 가지 특징이 있는데 먼저 빌랑 열매와 부장잎을 함께 씹으면 붉은색 즙이 나온다고 합니다. À, 그것은 nên 행복과 사랑의 상징이라고 합니다. ừ. Và mình sẽ có cái ý nghĩa tại sao mình phải có trầu cau ở trong cái buổi hôn lễ, đó chính là cả新lang làm tân lang và tân nương, cô dâu và chú rể đúng không, cùng nhai cái lá trầu và trầu cau đó. Vậy khi mà mình nhai xong mình có một cái nước đỏ nó tứa ra, thì cái nước đỏ đó nó biểu hiện cho sự hạnh phúc và tình yêu của hai người. 빌랑나무는 나무가 곧게 바르게 자라는 그런 특성이 있다고 합니다. 그래서 이 변치 않는 신의 절개를 의미한다고 합니다. Ừ. Và cái hình dáng của cây trầu cau á là nó thẳng tắp luôn đúng không, thì nó thể hiện cái việc là tình yêu vĩnh vĩnh cửu và không có sự thay đổi nào hết. 그래서 빌랑 예물은 처음 그 결혼하기 위해서 승낙을 받는 단계부터 반드시 지참한다고 이렇게 의례에는 그렇게 나와 있습니다. Ừ. Và chính vì thế cho nên là mình sẽ có một cái nghi lễ, đó chính là ăn trầu cau. Đó thể hiện là khi mà tân lang ăn xong thì kiểu họ sẽ không đổi lòng ấy. 그다음에 신부의 전통 의상,
신랑과 전통 의상에 대해서 잠깐 오른쪽에 살펴보겠습니다. Ừ. Rồi, vậy thì bây giờ mình sẽ cùng tìm hiểu về cái bộ đồ mà mình sẽ mặc trong lễ cưới ha. Nó nằm bên tay phải là áo dài nhé. 신부의 옷은 아오자이, 주로 붉은색 아오자이를 입고 금색, 골드, 금색의 자수와 용, 봉, 드래곤, 피닉스 문양을 새긴 것을 입는다고 합니다. Cái áo dài mà cô dâu chú rể được mặc đó chính là nó có cái màu đỏ, màu vàng, cô xin lỗi. Thì ở trên màu vàng á thì nó có thể thể hiện ví dụ như là rồng hay là phượng hoàng ở trên. 신랑, 신부 모두 전통 모자를 두 건을 착용을 하고 신랑의 경우에는 전통 두루마기를 입는다고 되어 있습니다. Ừ. Và cả tân nương và tân lang đều sẽ mặc cái áo dài đó, nhưng mà khi mà tân lang mặc á thì mình sẽ thể hiện nó giống như là một vị vua vậy đó. 붉은색은 행복과 번영을 상징을 하고 그 다음에 조상한테 예를 올릴 때는 반드시 전통 복장으로 해서 예를 올린다고 합니다. Ừ. Ừ. Vậy thì cái màu vàng ban nãy là cái màu vàng dành cho nam giới mặc đúng không? Còn cô dâu thì chủ yếu sẽ mặc màu đỏ, biểu tượng cho hạnh phúc và sự thịnh vượng. 다음 페이지. 이 장표가 아까 나중에 보낸 거를 이게 Ừ. 넘어가십시오. Ừ. Ừ. 예, 넘어가십시오. 음, 예. 그 앞에서 설명한 내용인데 일단 그 결혼이라고 하는 것은 아까 세 가지 조상님들한테 조상을 섬기고 그다음에 후손을 연결하는 그런 의미가 있고 Vậy thì cái phần này là cái phần ban nãy thầy có nói rồi ha. Bản chất cốt lõi của hôn lễ đó chính là đầu tiên là mình báo cáo với tổ tiên, là mình cúng bái tổ tiên. Thứ hai đó chính là thể hiện cái việc kế thừa truyền thống nòi giống của gia tộc. 그리고 이제 신랑과 신부가 부부로 이렇게 합치기 때문에 그 힘을 모아서 백년해로 하는 오래오래 두 사람이 결혼을 유지하는 그게 두 번째 의미가 있겠습니다. Ừ. Và cái ý nghĩa tiếp theo đó chính là sự hòa hợp về vợ chồng, thì hai người kết hôn với nhau sẽ sống với nhau một cuộc đời, hết cả cuộc đời đúng không? Thì điều đó nó thể sẽ công nhận và trăm năm hạnh phúc ha. 그리고 앞에서도 이렇게 보았습니다마는 에, 가정을 꾸리려면 성인으로서 그리고 가정의 아버지 어머니 부부로서 그다음에 나중에는 아버지 어머니로서의 그런 책임들을 모두 이렇게 하게 되는 그런 의식이 되겠습니다. Ừ. Và khi mà mình kết hôn xong hoặc mình đẻ con ha, rồi sau này mình sẽ trở thành những người cha người mẹ, thì mình phải có trách nhiệm với nó. Đó, 다음 đó là 페이지. cái mục tiêu thứ ba của. 보시는 그림은 한국 같은 경우에는 조상님의 그 예를 올릴 때 집 옆에 있는 사당이라고 별도의 집이 있습니다. 거기에서 조상님들한테 이렇게 하는 것이고 베트남도 사당이 별도로 있는 경우가 있고 집안에 신단이 있으면 집안의 신단, 반터에서 이렇게 조상님들한테 예를 올립니다. Thì đây là bức hình bên tay trái là cái bàn thờ ở Hàn Quốc, và bên tay phải là bàn thờ ở Việt Nam ha. Thì thầy giải thích thêm, đây là chính là những cái ờ, bàn thờ mà được đặt trong gia đình của cả hai quốc gia, mình dùng để dâng lễ và cúng bái tổ tiên. 한국하고 베트남의 출근의 가장 큰 차이는 한국에서는 집 안에 이렇게 신단, 반터가 거의 없습니다. 사진은 걸어 놓을 수 있는데, 예, 신단은 가지고 있는 사람이 거의 없습니다.
Và ở thời hiện tại có một cái điều khác biệt, đó chính là ở bên Hàn Quốc á, thì bây giờ người ta không có lập bàn thờ ở trong nhà nhiều nữa. 예. 그게 베트남하고 한국의 최근에 들어서 가장 큰 차이인 것 같습니다. Và đấy cũng chính là cái điều khác biệt lớn nhất giữa Hàn Quốc và Việt Nam ở thời hiện tại. 그래서 다른 각도로 이렇게 보면 조상님들을 모시고 이렇게 하는 것은 베트남이 훨씬 더 강하고 많은 사람들이 이렇게 하는 것 같습니다. Và khi mà mình nhìn ở một góc độ khác á, mình sẽ thấy cái việc mà lập bàn thờ tổ tiên ở trong nhà ở Việt Nam nó sẽ mạnh mẽ hơn. 다음 페이지. 이거는 그냥 도식화한 내용인데요. 그냥 앞에서 다 살펴본 내용이기 때문에 넘어가도록 하겠습니다. 이것도 이제 앞에 상의할 때 하는 그런 그림들이 되겠습니다. Chính là cái hình ảnh của các cái lễ vật mà dâng tới hai nhà ha. 네, 이거는 예물. 예, Nè. 다음 페이지. 예, 그 다음에 이제 결혼식을 하고 나면 이렇게 신부집에 찾아가서 신부 아버님, 어머님에게 인사드리고 이런 절차가 되겠습니다. Và đây chính là cái hình ảnh rước dâu ha, là bên nhà nam sẽ đến nhà nữ để rước dâu. 여기에는 지금 내용은 신부를 맞이하는 것이고 그 밑에 있는 그림이 중요한데 그 기러기 한국에서는 기러기를 결혼식 할 때 예물에 포함을 시키는데 그거는 다시 다음에 살펴보도록 하겠습니다. Thầy sẽ nói sau cho mất lớp mình ha. Còn tôi. 예, 이제 넘어가도록 하겠습니다. 예, 요거 잠깐만요. 그다음 그 전, 예, 여기 잠깐 보겠습니다. 여기 상징물이 한국과 베트남이 약간 다릅니다. Thì cái phần lễ vật mà dâng đến hai nhà thì nó sẽ khác biệt giữa Hàn Quốc và Việt Nam như sau. 여기 기러기가 있는데 사실은 이 모형이 뭐냐면 나무로 만든 기러기입니다. 그리고 두 쌍을 준비를 합니다. 이렇게 두 마리. 남자가 있고 여자가 있는 식으로 두 마리를 준비합니다. Thì ở bên Hàn ha, người ta sẽ dùng những cái gỗ để làm ra hai cái con vịt như thế này. 그 기러기는 부부가 딱 되면 죽을 때까지 일부일처 배우자만 딱 보고 이렇게 평생을 산다고 합니다. Ừ. Và việc mà tạo ra hai con vịt gỗ như thế này, hai con vịt thì tượng trưng một người là tân nương và một người là tân lang ha, thì nó thể hiện là hai người đó sẽ sống cùng nhau đến hết đời. 그리고 기러기가 여러 기러기가 이렇게 같이 하늘을 나를 때에는 이렇게 위계 질서가 있어서 쫙 이렇게 예, 일렬로 이렇게 삼각형식으로 이렇게 나릅니다. 그래서 위계를 따릅니다. Và cái việc mà người ta làm ra hai con vịt này ha, thì người ta sẽ để ở hai bên đó. Và cái điều này nó liên kết với lại vấn đề là 그래서 ừ, 이제 베트남하고 한국의 그 상징물은 그 발랑 예물하고 한국의 그 기러기 두 쌍, 두 쌍이 아니죠. 한 쌍인데 이제 두 마리죠. 예, 그게 이제 큰 의미가 좀 유교적인 관점에서 같으면서도 약간 다른 문화가 되겠습니다. thì đây chính là cái điều khác biệt giữa Việt Nam ha, thì cái việc người ta sẽ thể hiện tân lang với tân nương qua cái con vịt như thế này. 그 다음 페이지 넘어가십시오.
예, 이게 요즘은 현대식으로는 하얀 드레스, 서양식 드레스를 많이 입지만 전통적으로는 이런 신부는 이런 옷을 입습니다. Ừ. Và đây là hai cái bộ lễ phục mà người Hàn Quốc và người Việt Nam làm ha. 그래서 지금도 사진을 네, 아래쪽은 치마라고 하는데 예, 붉은색, 빨간색을 입고 위에는 초록색의 저고리 위쪽에 옷을 그렇게 입습니다. Ừ. 그래서 Và, 사진을 그렇게 많이 촬영을 합니다. và cái hình ảnh này là cái hình ảnh các bạn thấy là người Hàn Quốc mặc cái phía trên á, cái choker ở phía trên là màu xanh, còn phía dưới cái váy là màu đỏ ha. Và đây chính là cái bộ lễ phục mà hầu như người Hàn Quốc đều sẽ mặc trong lễ cưới. 베트남의 신부 드레스 옷을 보면 붉은 옷에 아오자이에 에, 용, 그다음에 그 동황, 그다음에 금색으로 이렇게 에, 문양이 이게 무늬가 이렇게 만들어진 걸 볼 수 있습니다. Còn khi mà mình nhìn vào bộ áo dài của Việt Nam mình sẽ thấy có rất nhiều họa tiết ở phía trên, bao gồm các cái con vật trong huyền thoại đó, ví dụ như là con rồng hay là con phượng hoàng. 다음, 예, 아까 말씀을 드렸습니다만 한국은 결혼은 두 집이 합치는 거다. 그런 뜻이 있고, 베트남에서는, 물론 신랑 신부가 이렇게 다 합치기는 하지만 마을의 공동체에 이렇게 기여하는 그런 절차가 있는 게 특징이 되겠습니다. Và cái điểm khác biệt đầu tiên của hôn lễ Việt Nam Hàn Quốc đó chính là như nãy thầy nói á, ở Hàn Quốc á, là việc kết hợp giữa hai gia đình với nhau, còn ở Việt Nam là không chỉ là hai gia đình ha, mà nó còn liên quan đến cái văn hóa cộng đồng hay là văn hóa làng xóm láng giềng á. 레랑, 체오제오, 이런 특징이 한국에는 없습니다. Và cái văn hóa này thì ở Hàn Quốc nó không có. 다음 페이지. 그다음에 뭐 여러 가지 상세한 그 금기라든지 예절이 있습니다만은, 뭐 여기는 이 사항은 그냥 넘어가도록 하겠습니다. 자, 종합적으로 한번 살펴보면, 한국과 베트남은 조상님들한테 이미 돌아가신 조상님들한테도 보고를 한다. 그다음에 어르신들한테 이렇게 한다. 이런 것은 똑같은 절차만 조금 다르더라도 거의 내용이 똑같은 내용이 되겠습니다. Thì cái việc mà mình báo cáo với tổ tiên hay là mình ờ, báo với lại người lớn trong gia đình về việc kết hôn á, thì giữa hai nước nó có một chút điểm khác biệt, nhưng mà nhìn chung cái thứ tự nó vẫn giống nhau, cái nội dung nó sẽ vẫn giống nhau. 음, 어, 이번에 자료를 조사하면서 보면 굉장히 똑같습니다. 그 다음 페이지. 저기 결혼에 대해서 베트남과 한국의 공통점, 그다음에 약간 다른 것들을 종합한 내용인데 이미 앞에서 종합적으로 살펴보았습니다. Phần này thì ban nãy thầy nói là hai những điểm chung và điểm khác biệt giữa hai quốc gia trong hôn lễ. 예, 4단계, 뭐 6단계 이게 사실은 구분의 차이가 있고 내용적으로는 거의 똑같습니다. Thì cho dù là 4 bước hay là 6 bước như ở Việt Nam á, thì nhìn chung á cái thứ tự nó cũng sẽ giống nhau thôi. 조상님들한테 예를 보고하고 예를 갖추는 거는 양국이 똑같습니다. Và cái giống nhau tiếp theo chính là mình sẽ báo lên tổ tiên. Ừ. 그다음에 이제 아까 저기 특징적으로 봤던 것이 베트남에는 빌랑 예물이 있는 반면 한국은 기러기를 한 쌍을 이렇게 에,
예물을 교환을 합니다. Ừ. Và cái lễ vật giữa hai quốc gia nó có chút khác biệt. Ở bên Hàn Quốc á, thì họ sẽ dâng hai cái con vịt lên, hai con vịt bằng gỗ, còn ở Việt Nam thì mình sẽ dâng trầu cau. 예, 그 다음에 뭐 좋은 날짜를 택하든지 이런 것들은 유교식으로는 당연히 좋은 날짜를 골라서 택하기 때문에 그 유교식에서는 거의 필수적으로 하는 방법이 되겠습니다. Và có một cái điểm chung nữa đó chính là những cái việc giống như là chọn ngày lành tháng tốt để tổ chức hôn lễ á, thì giữa hai đất nước đều giống nhau cả. 다음 페이지. 예, 이거는 뭐 성인식이 됐든지 그다음에 혼례가 결혼식이 됐든지 아니면 아이가 태어나면 여러 가지 이렇게 의식을 하는 거인지를 살펴보면 거의 똑같다고 보시면 되겠습니다. Và các bạn có thể xem cái vấn đề giống như là tổ chức các cái buổi lễ ờ, thành niên nè, hay là đẻ con, sinh con đẻ cái nè, thì giữa hai quốc gia đều giống nhau. 그다음 페이지. 이거는 앞에서 이미 이야기를 한 내용이기 때문에 넘어가겠습니다. 다음은 사람이 돌아가신 경우에 해당하는 상례가 되겠습니다. Tiếp theo mình sẽ đến với phần tang lễ ha, là cái buổi lễ dành cho người chết á. 에, 위에 있는 내용을 한번 읽어보겠습니다. 이게 한국하고 베트남은 약간의 차이가 있지만 전체들은 똑같지만 약간의 차이가 있는 걸로 보입니다. Ừ. Thì tang lễ cũng giống như cái phần phía trước là ở giữa hai nước á, có một chút điểm khác biệt thôi, nhưng mà nhìn chung các thứ tự nó vẫn sẽ giống nhau. 그래서 베트남에서는 죽음으로 벌어지는 것이 아니라 영원히 예우를 받음으로써 가족과 가문이 영구히 유지될 수 있다. 이런 어, 베트남의 가정의례 그 문구가 있습니다. Và Việt Nam mình cũng sẽ có một quan điểm chính là cái chết là không phải là bị ruồng bỏ đâu, mà chính là ờ, được duy trì mãi mãi trong gia đình nè, hay là trong dòng tộc của mình. Nó là một cái sự tồn tại. 실제로 사람이 돌아가신 경우에 생해지는 절차는 지금 네 가지가 제목이 써 있지만 거의 똑같다고 보시면 됩니다. Ừ. Và mình sẽ có bốn cái giống như là bốn cái ờ, tư tưởng suy nghĩ ha về cái tang lễ này, nhưng mà nhìn chung là một cái thôi cũng được. 돌아가신 분이 진짜로 돌아가셨는지, 숨을 멈췄는지 확인하는 것도 거의 똑같고요. Ừ. Và mình sẽ thấy là cái việc đầu tiên đó chính là mình phải xác nhận coi người đó đã mất hay chưa, thì cái việc đó sẽ giữa hai nước đều giống nhau. 그 다음에 돌아가신 분의 혼을 부르는 행위도 똑같습니다. Ừ. Và cái việc tiếp theo chính là mình sẽ gọi hồn lên trên mái nhà, thì cả hai nước cũng giống nhau. 그 다음에 돌아가신 분의 몸을 어, 목욕 깨끗이 닦고 이렇게 옷을 입히고 하는 것도 거의 똑같습니다. Ừ. Và cái văn hóa giống nhau tiếp theo đó chính là mình sẽ cho gạo vào miệng của người mất, rồi sau đó mình đóng miệng lại. 그다음에 실제로 돌아가신 다음에 화장을 하든 묻든 그 뒤에 일어나는 예식도 매우 흡사합니다. Và một cái tiếp theo đó chính là cấu trúc bản tang đó ha, là cho dù là mình hỏa táng hay là mình chôn cất, thì mình cũng sẽ có cái việc bản tang vào khoảng 1 hoặc 2 năm sau. 그래서 이제 한번 정리를 해보면 조상의 조상, 조상의 영혼은 다른 차원에서 보면 저 세상에서 계속 존재를 하면서 후손하고 계속 연결이 돼서 지켜본다고
믿는 거고 도와준다고 믿는 겁니다. Và mình có một cái điểm mà gọi là tổng kết lại ha, đó chính là cái việc người chết mất đi nó không phải là ờ, sẽ bị ruồng bỏ đâu, sẽ mất hết, mà nó vẫn là một sự tồn tại trong lòng những người sống, và nó cũng sẽ liên kết với lại con cháu sau này. 따라서 그 상례 절차는 단순히 돌아가셨기 때문에 그 시신을 처리하는 그런 단순한 절차가 아니고 돌아가신 분의 영혼을 안전하게 하늘로 모시거나 이렇게 하는 그런 절차가 되겠습니다. Và những cái trình tự mà mình làm tang lễ đó ha, thì mình được hiểu đó chính là cái hành động mà mình đưa cái linh hồn của người mất lên trên thiên đàng một cách an toàn. 그다음 시간이 갈수록 15분, 25분 이제 시간이 조금 빨리 진행하도록 하겠습니다. 크게 보면 네 가지 단계가 있습니다. 이제 돌아가셨는지 확인하고 그 다음에 시신을 깨끗하게 정리를 하고 옷을 입히고 그 다음에 준비를 하고 그 다음에 저 세상에 갔을 때 노자, 돈이라든지 뭐 이런 것들을 다 이렇게 준비하는 단계가 두 번째 단계고 세 번째 단계는 실제로 이제 그 장례를 하는 거고 이제 마지막에 그 다음에 장례를 하고 나서 후속으로 이어지는 그런 절차가 있겠습니다. Vậy thì mình nói một cách ngắn gọn ha, bởi vì mình không có nhiều thời gian, thì mình sẽ có 4 bước để tổ chức tang lễ. Bước đầu tiên là mình sẽ xác nhận coi là người đó mất hay chưa nè, bằng cách là đặt bông vào mũi miệng để xác nhận chẳng hạn. Bước thứ hai là mình sẽ chuẩn bị các cái quần áo hay trang phục cho họ, hay là tiền cho họ, giống như là đi xuống âm phủ kiểu vậy đó. Rồi cái bước thứ ba đó chính là mình sẽ chính thức tổ chức lễ tang, và bước cuối cùng đó chính là mãn tang, có nghĩa là mình sẽ kết thúc cái việc lễ tang đó trong vòng bao nhiêu năm đấy ha. 그래서 간단히 보면 이미 돌아가셨다고 생각이 되면 코나 입에다가 이렇게 향이라든지 아니면 한국 같으면은 이게 돼가지고 숨을 쉬는지 이렇게 확인하는 절차는 매우 비슷하고요. Và một cái điểm giống của Hàn Quốc và Việt Nam á, là mình sẽ xác nhận ở cái giai đoạn thứ nhất á, mình xác nhận con người đó là mất hay chưa, bằng cách là mình sẽ kiểm tra hơi thở á, của người đó ha. 이미 돌아가셨기 때문에 혼이 밖으로 나갔기 때문에 그 다음에 이제 지붕에서 이렇게 혼을 부르는 예식을 하는 게 두 번째가 되겠습니다. Ừ. Và ờ, cái việc tiếp theo đó chính là vì khi mà mình mất đi là cái linh hồn mình đã thoát ra rồi, cho nên là mình sẽ có một cái giai đoạn đó chính là mình sẽ gọi hồn về nữa sau khi mà mình làm lễ tang xong ấy. 그 다음에 이제 뭐 돌아가셨다고 친척이라든지 이런 분들, 아는 분들한테 이제 알리는 것이 예, 알려야 되고, 그 다음에는 내부적으로는 어, 시신을 이렇게 목욕시키고, 그 다음에 옷을 입히고, 그 다음에 이제 여기 소렴, 대렴 이렇게 돼 있지만 그 옷을 입히는 그런 단계가 있습니다. Ở cái giai đoạn thứ hai là giai đoạn mình thông báo cho những cái người mình quen biết về cái lễ tang đấy, rồi mà mình cũng sẽ mặc áo hay là nón cho cái người mất đấy. 실제 장례를 치르고 나서도 그 다음에 묘에 찾아간다든지 100일 동안 계속 이렇게 곡을 한다든지 이제 이런 것들은 소상대상 이렇게 주기적으로 이렇게 하는 것들은 베트남과 한국이 매우 똑같습니다. Cái bước cuối cùng là cái bước mà mình mãn tang ha. Cái việc mình mãn tang có thể là 3 ngày hoặc là 100, cũng có thể là 1 năm hoặc là 2 năm, tùy nơi nhé. 그래서 다음 페이지요. 그 다음 페이지 넘어가 주십시오. 잠깐만요. 예, 뭐 이것도 정리된 거지만 유교적 절차를 양쪽 한국과 베트남이 똑같이 따르기 때문에 정말 동일하거나 비슷합니다.
Thì ở cái trang này là mình sẽ nhìn thấy cái việc tổ chức tang lễ ở Việt Nam và Hàn Quốc thực sự rất là giống nhau. 예, 그다음에요. 아까 앞에서 살펴봤지만 이렇게 에, 돌아가셨는지를 확인하는 거라든지 혼을 부르는 것이라든지 그다음에 시신에 대해서 뭐 이렇게 돈이라든지 이렇게 먹는 거를 이렇게 입속에 넣어준다든지 이런 것들도 거의 똑같은 것 같습니다. Và cái phần này ban nãy thầy cũng nói ha, từ cái việc mà xác nhận coi là người đó đã mất hay chưa, hay cái việc chuẩn bị đồ quần áo hay là tiền dành cho người mất khi mà họ đi á, thì cả hai nước đều giống nhau cả. 다음이요. 물론 이제 돌아가시면 이제 당연히 제사를 지내야 되겠죠. Vậy thì cái việc mà mình tổ chức hôn lễ thì tất nhiên mình cũng phải cúng bái tổ tiên đàng hoàng đúng không? 자, 그 위에 타이틀을 읽어보겠습니다. 돌아가신 조상들에 대해서 마치 살아있는 듯이 극증이 모시는 예절을 소람이 없이 행해 오고도 있습니다. 그게 우리 관습입니다. 그런 내용입니다. Rồi mình có thể đọc đó ha. Vậy thì cái việc cúng tế đó là gì? Đối với những bậc tổ tiên đã khuất, chúng tôi luôn thực hiện cái việc nghi lễ phụng dưỡng một cách chu đáo. Như thể là các ngài vẫn còn hiện diện giữa chúng ta, không hề sao nhãng. 그래서 관혼상제, 집에서 일어나는 의례 중에 이 제사는 지금도 한국과 베트남이 가장 많이 따르는 것 같습니다. Và trong bốn cái nghi lễ hạ là quan hôn, tang tế đó, thì cái việc cúng tế, cái nghi lễ cuối cùng này được truyền lại và được sử dụng nhiều nhất ở đến thời điểm hiện tại ha. 제사의 종류도 매우 다양한데 나중에 시간이 되면 살펴보도록 하겠습니다. Và cái phần này thì mình sẽ thầy sẽ nói chi tiết hơn nếu mình có cơ hội ha. 단지 이제 아까도 설명을 했습니다만 한국은 요즘 시대에는 많이 제사를 안 지내는 집이 많습니다. 그런데 베트남은 놀랍게도 거의 모든 가정에서 이렇게 지내기 때문에 이런 그 전통을 유지하는 거는 베트남이 훨씬 더 강력하고 잘하는 것 같습니다. Và cái điều mà thầy ngạc nhiên đó chính là ở Việt Nam cái việc cúng tế này rất là mạnh mẽ. Từ xưa hay là bây giờ thì họ vẫn được lưu truyền cái việc cúng tế này. 그다음에요. 예, 그 조상님들한테 제사를 지내는 거는 여러 가지가 있는데 일단 한국의 몇 가지 사례를 설명하겠습니다. Ừ. Và cái việc mình tổ chức lễ tế á, thì có rất nhiều giai đoạn. Thì bây giờ mình sẽ xem của Hàn Quốc trước nhé. 가장 중요한 거는 돌아가신 날 제사를 지내는 겁니다. Ừ. Rồi, đầu tiên đó chính là mình sẽ có cái ngày để tổ chức lễ tế. 네, 한국하고 베트남의 차이는 한국은 돌아가신 날 가장 빠른 시간, 그러면 전날 밤 12시에 제사를 지내는 겁니다. Ừ. Và um, cái việc mà lễ tế đầu tiên mà mình có thể làm đó chính là khi mà người mất mất đó thì mình sẽ tổ chức vào cái ngày hôm sau luôn, làm cái ngày nhanh nhất để mình tổ chức lễ tế dành cho người mất. 그 다음에 한국은 설날, 때 웅엔단하고 추석 이런 때도 조상님들한테 예를 올립니다. Ngoài cái ngày lễ tế là cái ngày lễ tang đó, thì ở Hàn Quốc mình cũng sẽ có các ngày giống như Việt Nam là ngày Tết Nguyên đán nè, hay là các ngày lễ Chu Sóc thì mình cũng sẽ tổ chức cúng lễ. 그래서 설날 음력 1월 1일하고 음력 8월 15일은 한국은 차례라고도 하는데 그거를 아주 중요시 생각합니다. Ừ. Và cái ngày lễ
Tết của Hàn Quốc là ngày 1 tháng 1 âm lịch giống Việt Nam mình đúng không? Họ cũng sẽ tổ chức cúng dành cho cho tổ tiên đó, và đó mình cũng có thể xem đó chính là cái buổi cúng quan trọng nhất nhì ở Hàn Quốc ha. 다음 페이지로 넘어가시죠. 베트남도 이렇게 정리를 해봤습니다. 예, Cái phần này 그, là để mà xem. 예, 역시 돌아가신 날 이렇게 그 제사를 지낸 거, 기제 또는 에, 제사, 보통 제사라고 하는 그게 베트남에서도 가장 중요한 것으로 되어 있습니다. Và ngoại trừ cái ngày kỳ chê hay là cái ngày tang lễ đó đó, thì mình cũng sẽ cúng vào các cái ngày giống như ở Hàn Quốc như là Tết hay là Trung thu này kia. 네, 아까도 말씀드렸다시피 한국과 베트남의 요즘의 차이는 베트남은 여전히 거의 모든 집에서 조상님의 그 신단을 모시고 있는 반면 한국은 집 안에서 신단을 모시는 분은 거의 없습니다. Giống như cái phần ban nãy thầy nói thì một cái điểm khác biệt giữa Hàn Quốc và Việt Nam trong vấn đề thờ cúng đó chính là ở Việt Nam hầu như nhà nào người ta cũng sẽ lập bàn thờ và cúng tổ tiên, nhưng mà Hàn Quốc bây giờ nó không còn nhiều nữa, gần như là nó sắp hết rồi, sắp mất hết rồi. 대사상을 차리는 기준도 한국과 베트남이 거의 똑같습니다. Ừ. Vậy thì còn lại á, các cái ngày lễ mà mình thực hiện cúng thì Hàn Quốc và Việt Nam nó đều giống nhau cả. 네, 그래서 다음 페이지요. 시간이 이거, 이게, 네, 다음 페이지요. 예, 수정하기 전 페이지라서, 예, 이거는 그, 돌아가신 다음에 이렇게 했던 시간에 따라서 이렇게 하는 절차를, 예, 보여주는 장표인데, 이게 넘어가겠습니다. 예. 아까도 말씀드렸지만 베트남에도 사당을 이렇게 따로 이렇게 있는 경우가 있고 그러나 대부분은 이렇게 가정의 반터, 신단을 모시고 한국은 가정에는 신단을 모이지 않고 사당을 모시는데 현대에는 이렇게 모시는 분이 거의 없습니다. Ừ. Phần này thì thầy cũng lặp lại ha, thì ở Việt Nam hầu như là nhà nào cũng có bàn thờ, nhưng mà Hàn Quốc thì so với trước đây thì người dân không có lập bàn thờ nhiều nữa. 예. 그다음에 이것도 뭐 종합한 내용이기 때문에 그냥 넘어가겠습니다. 이것도 네, 넘어가겠습니다. 예, 넘어가겠습니다. 더 중요한 게 하나 남아 있어도 예, 넘어가시죠. 자, 잠깐 살펴보고 어, 비교를 해보고 넘어가도록 하겠습니다. 예. 보면 어, 여러 가지가 있는데 이 한국과 베트남이 이제 효 부모님들에 대한 조상들에 대한 효가 굉장히 강조되는 사상이 되겠고요. Thì trong số những cái nghi lễ của Hàn Quốc và Việt Nam á, thì điểm chung lớn nhất đó chính là cái việc giữ cái chữ hiếu ha, đó chính là hiếu với cha mẹ hay là hiếu với lại ông bà đó. 그래서 이제 뭐 반터라든지 한국의 사당 이런 걸 통해서 조상님들을 이렇게 숭배를 합니다. Và cái chữ hiếu đó mình được thể hiện qua cái việc là cúng bái tổ tiên, mình lập bàn thờ. 그리고 모든 가정의례 중심은 가족을 단위로 해서 하고 그다음에 그 나이라든지 이렇게 위계 질서를 명확히 합니다. Nè, và cái điểm chung thứ hai đó chính là do cái ảnh hưởng của Nho giáo cho nên cả hai quốc gia đều đặt trọng tâm là gia đình và cộng đồng. Thì mọi nghi lễ là sự
kiện tập thể của các gia đình đúng không, và nghi lễ tập thể đó chứ không phải là cá nhân, thể hiện sự cộng đồng ha. 그다음에 여러 가지 가정 의례에서 날짜를 택하는 거, 택일이라고 하지만 날짜를 정하는 거를 양쪽 한국과 베트남이 비슷한 방법으로 굉장히 중요시 생각합니다. Ừ, và cái việc mà người Hàn Quốc và người Việt Nam đều chọn ngày lành tháng tốt để tổ chức các cái ngày lễ ha, để thể hiện cái việc là họ rất là coi trọng các cái ngày lễ đó. 그다음에 유교의 가장 큰 특징이 뭐냐면 예의, 예를 강조합니다. 예. Ừ. Và 그래서 어, 제사를 하던 혼례를 하던 그 예를 갖추는 게 매우 중요합니다. ừ, đây. Và cái việc quan trọng tiếp theo đó chính là do Nho giáo đúng không? Cho nên là mình Hàn Quốc và Việt Nam rất là coi trọng lễ nghĩa, thì cái lễ nghĩa đó mình đều được thể hiện qua cái việc tổ chức hôn lễ hay là ờ, tổ chức lễ tang đó. 예. 그 유교 사상을 바탕으로 하기 때문에 너무너무 비싼 게 많고 같은 것도 많고 약간 다른 것이 있을 뿐입니다. 왜? 한국과 베트남은 너무 멀리 떨어져 있기 때문에 환경과 이게 기후라든지 그다음에 땅, 산과 이런 것들이 다르기 때문에 조금 조금 다르지만 거의 똑같다. 이렇게 생각하시면 되겠습니다. Thì mình thấy là điểm chung của Hàn Quốc Việt Nam đa số mà có như thế là bởi vì do ảnh hưởng của Nho giáo. Nhưng mà tuy nhiên mình cũng sẽ có một số khác biệt giữa hai nước, là bởi vì thứ nhất là do cái vị trí địa lý quá xa nè. Thứ hai là mình có thể kể đến khí hậu hay là về địa hình nó khác biệt, cho nên mình phải sẽ có một chút xíu điểm khác biệt về văn hóa của hai nước, về nghi lễ của hai nước nha. 그다음 시간이 없기 때문에 그냥 너무 나중에 이 자료는 공유를 해서 이게 읽어보시면 좀 도움이 될 것 같습니다. 이게 다시 이게 하기에는 시간이 별로 없어서 그냥 넘어가도록 하겠습니다. 네. 그 다음에 이제 현재 시점에서 마지막 장으로 그냥 넘어가시죠. Mất dần. 자, 지금까지 관혼상제 가정의례에 대해서 살펴보았습니다. Và đến bây giờ chúng ta đã cùng nhau tìm hiểu về quan lễ tang tế của cả hai nước rồi. 그래서 한국과 베트남은 가정의례, 관혼상제 이 네 가지를 통해서 굉장히 같은 방식으로 살아왔다. Và thông qua bốn cái nghi lễ đó, chúng ta đã cùng nhau chung sống theo một cách thức giống nhau suốt hàng nghìn năm qua. 그래서 공통점을 우리가 이해를 하고 차이가 나는 것은 뭐가 차이가 나는지를 서로 하면 한국과 베트남이 서로 이해를 에, 이게 높이는데 굉장히 도움이 될 것 같습니다. Ừ. Đây. Và một cái điểm chung của hai quốc gia đó chính là mình sẽ giữ cái lễ nghĩa đó ha. Ừ. Thông qua Nho giáo. 그 다음 주제가 베트남의 기도문인데요. 시간이 없기 때문에 중요한 것만 한번 보도록 하겠습니다. 제가 좀 베트남에서 가정 의례를 할 때 어떻게 하는 건지를 막 자료를 모으다 보니까 책 두 권을 전부 번역을 했거든요. Này. Ừ. Thì cái tiếp theo là thầy muốn nói đến các cái bài văn khấn nôm truyền thống của Việt Nam khi mà mình cúng lễ đó, thì hiện tại mình không có, nhưng mà ở một số khu vực thì mình vẫn có việc là đọc các cái văn khấn này ha. Thì các cái văn khấn này thầy đã dịch cả tiếng Việt cho các bạn đọc luôn rồi. 아마 이 장표만 가지고 시간이 없어서 이 장표만 가지고 설명을 하겠습니다. 가장 중요한 것, 숭배, 구름, 비, 천둥, 번개도 다 신으로 간주를 하고 자연을 이렇게 다 받아들인다 하는 게 굉장히 하늘과 땅, 천지를 포함해서 자연의
여러 가지를 다 신으로 이렇게 인정을 하고 받아들인다 하는 게 가장 큰 특징이 되겠습니다. Này, không có thời gian nhiều cho nên là thầy nói chung những cái điểm chính thôi nha trong hai trang đầu. Thì trong các cái văn khấn này thì đa số là mình sẽ sử dụng các cái yếu tố tự nhiên, là bởi vì mình có một cái truyền thống, cả hai nước luôn đều có một cái tín ngưỡng là thờ tự nhiên, đúng không? Thì trong các bài văn khấn mình sẽ có các cái tự nhiên, ví dụ như là mây nè, mưa, sấm chớp ở trong bài đó, là mình để thể hiện cái sự công nhận tự nhiên đó ha. Ừ. 그리고 책 두 권, 기도문을 종합해 본 결과, 공통적으로 나타나는 것이 이 기도문의 앞부분, 뒷부분에 나오는 나무 아미타불 또는 나무 관세음보살 이게 나타나는 것이 베트남의 특징이라고 하겠습니다. Ừ. Và mình sẽ có một cái chức năng, một cái đặc trưng của cả hai nước, đó chính là chúng ta cùng chung sống với tự nhiên, cùng chung sống với lại cây cối, hoa cỏ đó. Cho nên là mình đều sẽ đưa những cái yếu tố tự nhiên đó vào các văn khấn ha. 그래서 이제 저는 한국 사람으로서 그 기도문을 딱 보니까 기도문에 불교가 굉장히 많이 이렇게 반영이 돼 있다. 그래서 나무 아미타불은 어떤 뜻인가? 관세음보살은 어떤 분인가? 그런 아미타불에 의지를 하고 관세음보살에 의지한다는 게 어떤 뜻인가? 이런 것들을 한번 생각해 보는 계기가 됐으면 합니다. Và một cái vấn đề nữa mà thầy muốn nói là trong các văn khấn á, nó sẽ thể hiện cái sự quan trọng của Phật giáo đối với Việt Nam, giống như là ở ngay cái câu đầu tiên trong văn khấn á, mình sẽ thấy có cái câu là Nam Mô Di Đà Phật đó. 내가 알기로는 불교를 믿는 분이 굉장히 많은 것으로 알고 있습니다. Ừ, và theo như thầy biết á, là ở Việt Nam mình có rất nhiều người theo đạo Phật và tin vào Phật. 그래서 불교 관련된 서적이라든지, 그다음에 뭐 주문이라든지 이런 것들을 평상시에도 많이 활용한다고 생각을 합니다. Ừ. Và cũng sẽ có rất nhiều người tin là, hay là mình làm theo những cái gọi là kinh, đúng không? Đức kinh này kia đó ở trong Phật pháp ha. 그런데 나는 개인적으로 반야심경, 마하바라밀다 심경을 예전에 몇 년 동안 공부를 한 적이 있는데 여러분들도 좀 그 깊은 내용에 대해서는 어, 저보다 많이 알겠지만 깊이 남들한테 설명할 수 있을 정도로 어, 깊이 공부를 했으면 좋겠습니다. Và thật ra là theo cá nhân của thầy á, thì thầy nghĩ rằng có lẽ là những người theo đạo Phật á, họ sẽ am hiểu về Phật pháp này kia nhiều hơn cả thầy nữa, cho nên là sẽ dễ dàng mà giải thích cho người khác về những cái liên quan đến Phật. 사실은 시간이 되면 저 화면을 보여드릴지 모르겠는데 나무 아미타불, 나무 아미타불, 나무 아미타불 이렇게 세 번 외치고 그다음에 쭉 기도문을 읽은 다음에 또 세 번을 다시 나무 아미타불, 나무 아미타불, 나무 아미타불 이렇게 같이 한번 읽어봤으면 했었는데 시간이 다 된 관계로 안타깝습니다. Thì thật sự là nếu mà có thời gian thì thầy muốn cùng với các bạn cùng nhau đọc cái câu Nam Mô Di Đà Phật 3 lần như là thầy vừa mới làm đó ha. Nhưng mà bởi vì không có thời gian cho nên là chắc là hơi khó một chút. 그래서 저 기도문에 대해서는 이렇게 자료를 공유를 해드릴 테니까 나중에 보시기로 하고 어, 가정의례에서 사용되는 기도문들이 어떤 식으로 체계적으로 베트남에서는 적용을 되고 활용이 되고 있는가 하는 것을 나중에
예, 살펴봤으면 좋겠습니다. Dạ. Thì cái phần này thì thầy đã gửi cho mình, thì sau này cô Thùy sẽ gửi lại cho các bạn, hoặc cô gửi lại cho các bạn ha, thì các bạn có thể xem và coi kỹ các cái phần câu tiếng Việt lẫn câu tiếng Hàn trong các văn khấn này nha. 시간이 넘었는데요. 일단 여기까지 해서 수업은 마치기로 하고요. Ừ. 하여튼 1시간 반 동안 예, 열심히 같이 해주셔서 감사드리면서 예, 여러분 고맙습니다. Các bạn mình biết cảm ơn thầy nè. 혹시 질문 있으면 한 문이라도 Ừ. Các bạn có câu hỏi, có câu hỏi gì không? 네, 없습니다. 예, 감사합니다. Ừ, cảm ơn thầy nè. 수고하십니다. 감사합니다. 예, 수고하셨습니다. 고맙습니다. 네, 감사합니다, 지부장님. 예, 감사합니다. 감사합니다. 예, 마무리하시죠. 박 과장님. 네, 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 네. 알겠습니다. 고생 많으셨습니다. 네.